Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Búp Bê. Và ngày hôm nay thì mình sẽ quay một video cho các bạn xem để giải tỏa căng thẳng thôi nha. Nhưng mình cũng không giúp ích được gì nhiều đâu. Bởi vì một phần là mình làm biếng, còn một phần thì mất học vậy đó các bạn ạ. Giờ mình cũng học thứ 7 luôn, nhưng mà mình học buổi chiều nên buổi tối sẽ rảnh. Giờ mình sẽ trộn slime nha. Đây là slime mình mua nha. Ở ngoài màu nó hơi đục, nhưng mà nó màu hồng. Giờ nó thành màu tím đục á. Giờ lúc này nó khác vậy thôi nha. Mình sẽ trộn với kem đánh răng. Này còn bạn này nữa, nhưng mà mình mua xong mình rất cái bụp rồi hổ bở luôn, phải dán băng keo hai mặt vô cho nó đỡ. Bạn này cũng là slime, mình cho kim tuyến vào nó lấp lánh á. Giờ mình sẽ đi lấy kem đánh răng, nhưng mà mình quay buổi tối nên nó có bóng nha. Đây là cho kem đánh răng mình mua á. Rồi giờ mình sẽ cho các bạn xem sơ qua. Mình sẽ cho thử cho các bạn xem xong rồi mình mới trộn nha. Tại vì cái màu hồng này hơi bị cứng rồi, nhưng mà mình muốn màu nó hơi đục hơn nữa. Các bạn ơi, mình bị mất borax rồi. Bạn nào biết làm borax thì chỉ cho mình với nha. Ui, bạn này dẻo quá nên bị khác trộn ha. Thôi khỏi đi. Giờ cái slime lắm các bạn, chơi một tí thì nó cứng nhắc nó sực ra như vậy nè, đứt ra làm đôi vậy á. Hai bạn này thì mình cũng đã mua lâu rồi, nhưng mà làm biếng với lại mất học đó nên không có quay được. Bạn nào biết làm borax thì chỉ cho mình với nha. Mình bị mất rồi, uổng tiền lắm luôn á. Nhưng mà mình đã mua hồ sẵn rồi mà tưởng đâu còn borax chứ. Giờ còn hồ nguyên nó hơi bị đục rồi. Rồi giờ lấy chơi bạn màu hồng nha. Tiếng kêu cũng rất là được. Được đài luôn đi chứ sợ gì trời. Nó còn dính này. Dính sơ thôi. Ui sợ rất điện thoại quá. Nó màu vàng nhạt, nhẽ vàng luôn. Rồi được rồi. Rồi giờ mình sẽ bỏ vô lại. Rồi bạn nào nghe thì nói với mình nha. Nó đặc kiểu vậy luôn á các bạn. Nó đặc ra nhưng mà nó rất là trong veo. Mà khi trộn thêm kem đánh răng vào thì nó sẽ không trong được nữa nha. Nó đục, màu của nó đục chứ không trong được như vậy nữa. Không những màu hoài mà kéo ra như vậy nó cũng màu luôn. Ôi nó phản chiếu. Được. Bạn này khá là ổn. Kêu tiếng rất là thoải mái và khi bóp thì rất là cứng ngắc. Nếu mà chỉ cho mình thì mình sẽ ra video cực kỳ hấp dẫn và các bạn sẽ thích. Mình chắc chắn sẽ được nhiều người xem đó nha. Các bạn chỉ mình đi thì mình sẽ làm liền với cái bây giờ. Chết luôn đó nha, không giỡn không đùa đâu. Mình khỏi trộn bàn này đi. Bàn này nhìn ghi ngon quá thiệt luôn á.
Trước khi nói tiếp theo thì mình sẽ chơi một lát nữa, bởi vì mình thích nghe tiếng kêu của nó rất là đã tai. Slime này là rất là đặc luôn, với 3.000 đồng. Chua chà đã quá, ngon tuyệt vời, ngon luôn. Bạn nào thì chưa biết thắt trái tim là mình sẽ chỉ cho nha. Hoặc là các bạn cũng có thể gì trời hoặc là các bạn có thể là xem những người khác làm cũng được, hoặc là bình luận phía dưới cho mình cũng được, hành mình thêm nhưng mà không sao. Cảm ơn các bạn 16 người đăng ký của mình, cảm ơn tất cả các bạn đã đăng ký ủng hộ kênh mình nha. Vì trường học nên mình chỉ không quay nhiều được, thì cũng xin lỗi thôi chứ biết làm sao nữa. Tiếng của nó kêu đã quá, thật tình là không nỡ lòng trộn luôn. Nhưng mà muốn các bạn đăng ký thì phải trộn thôi. Rồi bắt tay vào trộn. Rồi các bạn lưu ý là không được trộn nhiều đâu, trộn nhiều nó chảy tràn len. Mình trộn nhiều một lần rồi nó chảy mà nó dính phê. Nó dính mà mình phê luôn. Nhánh tay y chang nhờ nó đóng lên mình á. Các bạn sợ nhất là con vật gì? Mình sợ nhất con nhờ nó. Nhờ nhìn gớm quá, con nhờ nhỏ không bao giờ sợ. Nhưng mà con nhện lớn á, nhện lớn là nó đang thui thù lùi. Nhưng mà nói chung là nó lớn rồi. Nó lớn mà nó bự lắm rồi. Nó bự mà mình cứ tưởng đâu nó 6 mắt. 6 mắt hoặc 3 mắt gì đó tùy nó. Cái này slime mua, nhưng mà mình phải trộn nhiều thì nó mới ra được. Chứ slime mua này nó không giống như slime mình làm đâu. Trộn vô thì nó vậy á. Dính tay quá. Dính kem đánh răng nữa, dính kem tiếng lên tay nữa, trời ơi dính nhiều quá. Mấy bạn nhớ trộn nhiều lên nha. Hồi nãy trộn ít nhưng mà giờ trộn nhiều. Chừng nào thấy nó dẻo tính tột độ ngần cũng được, hoặc là khỏi ngần cũng được, trộn miết thấy nó chảy ra luôn. Mình chắc chắn là cũng có rất nhiều bạn ở trong thành phố nha. Nhưng mình thì không ở trong thành phố đâu. Mình chỉ ở từ Tuy Hòa đó. Các bạn có biết Tuy Hòa không? Hoặc là Tuy Hòa gì cũng được. Mình kêu là Tuy Hòa nhưng mà người lớn thì kêu là Tuy Hòa. Thì chạy ra cũng mất 1-2 tiếng gì đó mới tới nhà mình lận á. Nói chung là vậy. Mình xa lắm luôn. Bạn nào ở Hòa thì có thể qua nhà mình chơi nha. Biết mình hay không mà kệ đi. Cứ nói là mình là đã đăng ký kênh bạn rồi mà mình muốn chơi thì thôi, là mình biết là mình vô chơi, mình mời mình vừa các bạn vô chơi, mà bạn nào không biết thì thôi, mà mình chắc chắn sẽ không có ai biết nhà của mình chỗ nào luôn đâu. Vậy thôi. Mình dễ giọng trẻ con đó. Nó chảy nè các bạn, nó tàn ra. Ơi, quay xuống dưới. Quay xuống dưới nó có phải dở hơn. Rồi mình nghĩ là đã đủ rồi á, mềm lắm rồi. Giờ mình sẽ nhét vô. Ôi, lộn, bị lộn. Giờ mình sẽ nghe một tiếng nữa, sau đó mình trộn nha. Ôi, nó bắt đầu mát lắm luôn. Nó bị thấm gió nên nó mát. Rồi thôi trộn.
Chừng nào mới ra vậy mọi người? Ui, nó ra cả đống luôn. Như này nha. Tại bạn này bự quá, như này nó đủ rồi. À, giọng mới của mình các bạn có thích không? Bạn nào học lớp 6 là bằng mình nha. Mình lớp 6. Hoặc là lớp nhỏ hơn. Đừng có gì mà nói mình nhỏ hơn. Quê lắm. Nhưng mà nhỏ hay là lớn không quan trọng. Chúng ta đều là con người nên có quyền được xem và giá mạo danh. Là mình không phải vậy nhưng vẫn nói là vậy. Thấy chưa, nó đục mèo luôn á. Nhưng mà đục mèo nhưng mà giờ nó rất là mềm. Các bạn thích làm mình làm giọng bình thường hay là giọng trẻ con? Nói giọng trẻ con khá quen luôn á. Rồi trở lại giọng bình thường. Vô màu đẹp quá à. Thiệt luôn. Lâu rồi mình không quay nên giờ nó không quen. Thiệt luôn á. Mình hôm nay cũng khá là hên. Mình làm kiểm tra thì nó được 9 điểm luôn. Bằng cái bạn học giỏi nhất. Nhất ngờ là hồi từng học lớp 5A với mình, bạn đó học giỏi nhất luôn. Xong rồi giờ mình bằng điểm bạn đó thì là phê và hầu. Hình như là có hai mình là 9 điểm, còn bao nhiêu trở xuống đó luôn á. Có người thì 4,25, có người thì 4,5. Nhưng mà đây chỉ là khởi đầu thôi. Còn mấy môn khác mình không biết mình có vượt qua hay không nữa. Nói chung là bạn nào còn học các bậc tiểu học á, các bậc từ lớp 1 đến lớp 5 thì còn đỡ đó. Lên lớp 6 rồi thì nó rất là khó khăn nên phải học thật tốt. Có bạn nào chơi Free Fire không này? Mình có chơi á, có rảnh kết bạn với mình đi. Mình chơi cũng được chứ không hay lắm. Với lại mình ghiền chơi quá nên ít quay video. Cái tàu ý thôi. Tên của Free Fire của mình là Thutan5845C nha. Là không dấu, không viết ho cái chữ gì hết. Chữ tờ đầu tiên cũng không viết ho nha. Thutan5845C dính chùm lại nha các bạn, không cắt ra nha. Rồi bạn nào rảnh thì kết bạn như mình nhưng mà phải level cao. Còn level không cao thì thôi nha, dẹp. Dẹp thì dẹp thôi. Nhớ ghi trong sổ xong rồi kết bạn với mình. Rồi mình sẽ đồng ý như level 25 trở lên nha. Level 25 trở lên. Xong rồi mình kết bạn xong rồi thì nhắn tin với mình. Thì nói là muốn cái gì cũng được. Nhưng mà phải cho mình biết là có phải là người đăng ký kênh của mình không nha. Mình thì gà cho ranh lắm. Bình thường là khi địch bằng đồng 1 thì mình chơi ranh suốt. Nhưng mà trường lên bạch chiên với lại chế độ tự chiến rồi thì cứ chơi chế độ tự chiến miết thôi. Và giờ thôi nha các bạn. Tạm biệt các bạn nha.